trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Chương trình được dựa theo format của đài truyền hình Kansai TV Nhật Bản. Chương trình rất cảm ơn nhãn hàng UVC TV, đỉnh cao công nghệ Smart TV đã đồng hành với chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục gặp gỡ hai cặp đôi. Và bây giờ xin mời quý vị đến với cặp đôi đầu tiên. Có thể là nấu được rất nhiều món ăn. Những gì mà phụ nữ làm được thì em sẽ làm được. Hay về công quá. việc nội trợ. Em có chịu làm dâu không? Dạ không chị. Sống chung với mẹ chồng thì nó sẽ xảy ra nhiều mâu thuẫn đó chị. Mời bạn nam. Ngồi đi bạn. Mời bạn nữ. Mời em. Rồi, xin mời hai bạn giới thiệu về mình. Xin chào anh Quân Linh, xin chào chị Cát Tường, xin chào bạn nữ bên kia và xin chào tất cả mọi người. Em tên là Trần Đức Anh, năm nay 29 tuổi, quê quán em ở Quảng Bình, nghề nghiệp của em đang là chủ của trung tâm Nhật ngữ Đức Anh tại Thuận An, Bình Dương. Ngoài ra thì em còn là thông dịch viên cho một công ty Nhật Bản tại Bình Dương. Ồ, giỏi quá nhà, là một ông chủ nhỏ rồi ha. Dạ. Rồi, bên mời bạn gái. Em xin chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh và chào quý vị khán giả. Em tên Nguyễn Thị Phương Thảo, năm nay em 28 tuổi. Em ở Củ Chi và sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Em làm phiên dịch viên tiếng Hàn. Phiên dịch viên tiếng Hàn. Phiên dịch tiếng Hàn. Bên kia là tiếng Nhật, bên đây tiếng Hàn. Toàn là những người giỏi ngoại ngữ. Bây giờ nói không? Thử coi hợp không? Hả? Người nói tiếng Hàn, người nói tiếng Nhật coi. Chắc lắm hợp đâu anh ơi. Bây giờ đâu. nói không là đây chưa có cảm nhận được. Kể chuyện mình hát một bài hát bằng cái ngoại ngữ của mình. Được Đúng không? rồi. Bạn nam trước đi, bạn nam trước đi. Dạ. Bắt đầu. Kuchi o hiku no ga umaku narimashita donna yoishireta hito ni demo. Xin hết. Trái tim mùa đông hả? Hát cái gì mà nghe tà không à? Bạn gái, Arigato. xôm lên em. 꼼세마리가 한시 배에서 아빠 꿈 엄마 꿈 애기 꿈 아빠 꿈은 뚱뚱해 엄마 꿈은 날씬해 애기 꿈은 너무 귀여워 으쓱 으쓱 잘한다. Rồi, bây giờ tiếp tục. Điểm mạnh, điểm yếu của mình là gì? Dạ, điểm mạnh của em là thích nấu ăn, thích đi du lịch, biết chăm sóc gia đình và làm việc nhà. Điểm yếu của em là em hơi ít nói, với lại dễ giận nhưng mà cũng mau quên. Rồi. Dễ thương ha, còn em trai. Điểm mạnh của em là trong công việc thì nghiêm túc, nhiệt tình, đã nói là làm và làm là làm đến cùng. Trong gia đình thì có thể là nấu được rất nhiều món ăn. Những gì mà phụ nữ làm được thì em sẽ làm được. Hay về công quá. việc nội trợ. Có những điều phụ nữ làm được mà mình không thể làm được. Dạ vâng, nhưng em nói là ở trong nội trợ trong gia đình, dù nấu ăn hoặc là quét dọn, Nói chung chuyện gia đình em làm tốt hết. làm tốt hết. Rồi. Điểm yếu là gì? Điểm Điểm yếu. yếu thì có một cái mà em thay đổi hoài mà không được, đó là dễ tin người. Ví dụ như người ta than khổ than nghèo rồi mượn tiền mượn bạc gì đó, em chỉ gặp 1-2 lần em cũng cho mượn luôn. Khổ quá em ơi. Bữa nay là mình muốn tiền điện tiền nước cho anh mượn 5 triệu đi em. Có không? Dạ có, tí nữa em sẽ cho. Hả? Nhớ nha. Nhớ nha. Chị cũng khổ quá em ơi. Mấy cái em trai em trước lên đây tham gia chương trình đó, có những em có khuyết điểm là cũng giống nhau, là ít tắm. Em có vậy không? Em thì một ngày em tắm 2 lần, nhưng mà một lần em tắm khoảng 2 tiếng. Hả? Em tắm gì 2 tiếng là làm gì trong 2 tiếng? Trước khi tắm thì em mở nước xả cho nó chảy như vậy khoảng 1 tiếng. Trời ơi. Chi vậy em? Hả? Tại vì em thấy là em thích cái âm thanh của nước. Xả nước khơi khơi vậy? Xả nước khơi khơi vậy á. Không được nghe Sao em. phí nước chứ Cái nước đó người phí ta nước nhiều lắm. nơi không có nước sạch để xài đó em. Dạ. Và khi xả nước như vậy em sẽ suy nghĩ ra được rất là nhiều cái hay lắm mà cả ngày em không suy nghĩ ra. Ví dụ như trong công việc, giống như là em rũ bỏ hết những cái mà em cảm thấy là nó vướng mắc. Rồi còn cái tật xấu gì nữa không? Khai hết đi chứ lên đây không được nói láo đâu. Những lúc buồn á thì em thường hay đi cà phê, em ngồi một mình vậy á. Chuyện đó bình thường. Cái đó bình Dạ. thường, cái nào mà lạ lạ tật xấu gì bí hiểm á. Dạ chắc hết rồi á.
Chút tôi hỏi mà lòi ra nữa không được rồi nha. Người ta xấu lắm, hỏi thật xấu Không, hoài. tại thấy gì có cái vụ nước đó là thấy kỳ Không, phí vụ nước quá. thì hơi gọi là phí nước thôi. Rồi, mình trải qua mấy mối tình rồi em? Dạ em trải qua một mối tình quen cũng 1 năm hơn, nhưng mà chia tay cũng 3-4 năm nay rồi. Bạn trai mình có mấy mối tình rồi em? Dạ, em có 2 mối tình ạ. Mối tình đầu tiên kéo dài 3 năm thì lý do chia tay là đúng người nhưng mà sai thời điểm. Cái thời điểm đó thì em còn đang muốn phấn đấu cho sự nghiệp ạ. Rồi bây giờ sao? Dạ bây giờ thì hiện tại em đã ổn định hết. Mối tình thứ hai thì không hợp, vừa mới tiến đến thì bật lùi luôn. Em muốn tìm một người yêu thế nào? Truyền thống pha lẫn chút hiện đại. Khó, tức vừa mặc áo dài vừa mặc quần tây á hả? Có nghĩa là truyền thống thì sẽ biết nấu ăn, biết quan tâm chăm lo cho gia đình. Hiện đại cũng biết nấu ăn vậy? Hiện đại thì có thể là thích đi du lịch, rồi là thích giao tiếp với bên ngoài, đó là pha lẫn chút hiện đại. Dạ. Rồi em có cho người yêu em là nhuộm tóc, sơn móng tay, móng chân hay là mặc quần áo gọi là thoải mái chút xíu không? Những cái đó là ok, không vấn đề gì, nhưng mà xăm thì không được. Xăm một tí gì đó ở chỗ nào đó Cũng không được ạ. không được luôn. Nói chung là không thích xăm mình. Không thích xăm mình. Rồi bây giờ bạn gái muốn tìm mẫu người yêu lý tưởng thế nào em? Cao hơn em 1m7, không bị hói, không được mập quá, mỗi người đàn ông của gia đình, không có gia trưởng. Dạ em không thích bạn trai hút thuốc với lại nhậu nhẹt quá đà, xỉn quá thì không có được uống cái chừng mực nào đó thôi. Xỉn là về ngủ đừng có quậy phá. Dạ đúng rồi. Để coi. Này cao dư, 1m7 dư. Đúng rồi. Không hói, không mập, chuẩn. Không hút thuốc luôn, không uống hút rượu thuốc luôn. không uống rượu luôn. Được chưa? Quá chuẩn rồi. Dạ. Em có chịu làm dâu không? Dạ không chị, em thấy sống riêng thì mình có thể lo tốt được cho bên nội bên ngoại, còn sống chung với mẹ chồng thì nó sẽ xảy ra nhiều mâu thuẫn đó chị. Cái đó là suy nghĩ của em thôi, chứ bây giờ có ba mẹ chồng mình ở chung với bên nội là mình sanh con sanh cái, mình có đi đâu để cũng có người coi chừng con cháu giùm. Mẹ chồng cũng như mẹ mình thôi, cái suy nghĩ đó là sai rồi đó. Bên đây có cần phải làm dâu không em? Dạ không ạ, hiện tại em đã có đất ở Bình Dương, về xây nhà thôi, còn bố mẹ em vẫn đang ở quê. Mà em định lập nghiệp ở trong này luôn? Là em lập nghiệp ở trong này luôn. Rồi. Thật sự mà nói không muốn làm dâu thì cũng suy nghĩ đó cũng không phải là sai. Nhưng mà anh nghĩ rằng thời buổi này làm dâu tôi thấy nó sướng hơn. Chính vì ông hai vợ chồng sống chung nhau, vợ chồng son nghĩ hạnh phúc, nhưng mà tới hồi mà khi có con có cái rồi công việc bận bịu, nhiều lúc mà muốn đi đâu hai vợ chồng cũng đi không được. Đúng lúc rồi. đó là em phải ở nhà coi chừng con, chồng em đi một mình. Sao em, rồi bây giờ nếu mà được khi nào mình tiến tới hôn nhân được cưng? Thêm nghỉ khoảng 3 tháng. 3 tháng. 3 tháng? Ủa sao gấp vậy? Bây giờ em dành được bao nhiêu thời gian cho người yêu? Hiện tại thì thứ bảy và chủ nhật ban ngày thì em không có phải dạy, cũng như không phải là đi làm. Cũng có thể là 9-10 giờ đêm hoặc 1-2 giờ sáng em cũng vẫn phải làm việc. Tại vì em muốn lấy vợ sớm thì em phải có cái thời gian tìm hiểu. Dạ. Phải yêu nhau, phải chăm sóc mình mới biết hợp hay không hợp mình mới lấy được. Dạ. Đúng không? Quan tâm cái chuyện là chúng ta có hợp với nhau hay không thôi. Để anh qua xem bên đây có hợp với em không ha. Dạ. Hello. Dạ em chào. Trời ơi dễ thương quá. Nãy giờ em tưởng tượng chàng trai bên đây tính tình như thế nào? Anh bên kia tính tình như là người của gia đình, cũng hơi Đúng nghiêm rồi. túc. Anh này ảnh cũng kỹ tính lắm. Dạ. Có năng lực ha. Nói chung là về cuộc sống anh này tương đối hoàn chỉnh rồi. Ảnh hơi đẹp trai chút. Em có ghen không? Ghen nhưng mà mình ghen đúng, phải ghen, không phải đụng cái gì cũng ghen. Được. Cho em hỏi bạn gái một câu Hỏi đi được em không? hỏi đi. Ví dụ như là 11-12 giờ đêm anh còn nhắn tin với người khác ấy, là ý nghĩa là trong công việc á, bạn gái bên đó có ghen không? Có thể 1-2 giờ sáng chẳng hạn, bật dậy lật máy tính và nhắn tin đôi khi 2-3 tiếng đến 2-3 giờ sáng chẳng hạn, thì không biết bạn có ghen không? Mà nhắn cho ai? Nhắn cho ai? Ngoài dạy tiếng Nhật thì còn là tư vấn xuất khẩu lao động, du học Nhật. Chuyện không sao đâu. Đấy Chuyện là mình làm việc tầm bậy mà. thì mình không bao giờ dám nằm trên giường mà mình nhắn hết trơn á. Có mọc râu mọc nanh cũng không dám nhắn 2-3 giờ khuya nữa. Chừng nào có chuyện đàng hoàng phải dám nhắn đúng không em ha? Dạ. Anh Nhưng thấy mà bạn- em nghĩ giờ đó khuya quá rồi, không lẽ các bạn mà còn thức để mà nhắn tin? Không, nhưng mà khuya nước ở đây ngoài mà ở đó nước em. ngoài á, Nó hiểu làm không? việc Tại nước vì bạn ngoài. ấy làm việc chứ ở nước ngoài. Cho nên là cái giờ mình khuya nhưng mà bên kia người ta là tối thôi, thì dù mình trao đổi công việc chắc khuya. Dạ không sao chị. Không sao. Cũng Nói chung hai giống bên như đó là vậy. trai tài gái sắc á. Rồi, Bây giờ mình hỏi thăm gia đình coi. hôm nay em gái Ý đi họ với sao? ai? Dạ em đi với mẹ và dì với một người bạn. Xin chào hai MC Quyền Linh và Cát Tường, Dạ. cùng tất cả quý vị có mặt trong trường quay hôm nay. Tôi là mẹ của Thảo. Thảo rất là ngoan, hiền. Trong việc nhà thì rất là gọn gàng, ngăn nắp, rất là thương yêu cha mẹ. Bữa nay đi ghi hình nhưng mà hồi tối này tôi ngủ không được á. Cô suy nghĩ gì cô?
thì muốn cho con mình gặp được một người như ý như muốn của nó. Bữa nay đi thì thấy cháu bên này thấy cũng được, nói chuyện thì cũng chững chạc chín chắn, cũng vui vẻ. Nói chuyện với cô vài tiếng con đi. cảm ơn cô ạ. Cô mong hai đứa cho nhau cơ hội rồi tìm hiểu nha. Dạ con cảm ơn cô ạ. Rồi em đi với ai? Em đi với em trai của em. Đầu tiên thì em xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường và chào chị gái. Em là Chiến, em trai của anh Đức Anh. Chị gái bên đây thì ngoài hình khá là dễ thương, tính tình có hiền lành, ít nói, có thể tìm hiểu anh thì có thể hợp. Còn nói về em trai em là một người rất là tuyệt vời. Câu chốt của em là qua gặp chị thì bấm nút hẹn hò với chị Châu luôn nha anh. Rồi. Rồi, chúng ta chuẩn bị kéo hàng rào cho hai bên gặp mặt. Đó. Chào em ạ. Đến với chương trình anh có món quà tặng em. Em cảm ơn. Rồi chúng ta nói chuyện đi. Các bạn có 2 phút. Dạ. Em xin. Dạ em cảm ơn anh. Hiện tại thì anh chỉ có thể dành cho em vào thứ bảy chủ nhật, thì không biết em có sắp xếp được thời gian hay là không? Dạ công việc của em thì cũng thứ bảy chủ nhật em được nghỉ. Cũng cuối tuần em cũng rảnh. Hiện tại em đang làm việc ở đâu? Em làm việc ở Phú Nhuận. Anh thì ở Bình Dương gần Aeon, em biết đúng không? Dạ biết. Ví dụ như hẹn hò khoảng bao lâu thì chúng ta tiến tới hôn nhân được? Em nghĩ là khoảng 1 năm đổ lại. Anh cũng nghĩ như vậy, nhưng mà nếu như hợp nhau quá khoảng 3-4 tháng thì có thể tiến tới hôn nhân không? Dạ cái đó thì tùy theo cái thời gian mình sau này mình hẹn hò với nhau thì mình mới biết được. Anh cũng nghĩ như vậy. Anh nghĩ là cái hợp hay không hợp thì nó không hẳn là đã quan trọng, mà quan trọng là chúng ta có chịu thay đổi vì nhau hay không. Thì Dạ. không biết là em suy nghĩ gì về điều đó? Em cũng nghĩ như vậy, để mà sống chung với nhau thì phải biết nhường nhịn nhau. Ví dụ như những lúc anh bận quá thì có khi nào em nghĩ em sẽ chạy xuống anh không? Dạ nếu mà anh bận thì em cũng có thể xuống. Không quan trọng Dạ. chuyện đó. Em sẽ bắt xe buýt em đi. Trời ơi thương quá thì Cảm ơn em. Hết thời gian. đặt tay vào nút bấm nha hai bạn. Hãy bấm vì trái tim các bạn nha. Chuẩn bị. 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng các bạn. Tôi thấy đây là một cặp rất đẹp đôi đúng không quý vị? Nắm Đúng tay là các trai bạn. tài gái sắc nắm tay nhau. Hợp lý lắm. Đây là những cặp vé xem phim của hệ thống cụm rạp Cinebox 212 lý chiến thắng gửi tặng các bạn. Gửi tặng các bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX trên toàn quốc. Và đây, máy nước nóng hiệu Senton. Một máy nước nóng hiệu Atletic gửi tặng hai bạn, tổng trị giá phần quà tặng là 7 triệu đồng. Phần quà đặc biệt dành cho các bạn là một Smart TV cao cấp UBC TV trị giá 9 triệu đồng sẽ dành cho hai bạn nếu như các bạn tiến tới hôn nhân. Bạn có thể kết nối Bluetooth, điều khiển bằng giọng nói, đặc biệt là gọi điện thoại cho người thân ngay trên cả TV, rất tiện lợi. Sớm báo tin vui cho chúng tôi nha. Rất dễ thương. Em biết nấu ăn, dọn dẹp nhà cửa, chăm sóc người thân cũng như là bạn gái rất là tốt ạ. Anh đang ở một mình, anh độc thân nên anh mới chịu làm. Còn sau này lỡ anh lấy vợ về rồi cái anh ỷ lại sao? Nếu mà anh độc thân, anh chăm lo bản thân anh tốt thì anh nghĩ có gia đình anh sẽ chăm lo tốt hơn chứ. Chắc chắn rằng họ đã gặp nhau trong giấc mơ nào đó. Hình như kiếp trước đã hẹn hò với nhau rồi. Và ngày hôm nay họ có mặt trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai. Xin mời quý vị. Mời bạn nữ bước ra sân khấu. Rồi, ngồi đi bạn. Mời bạn nam. Mời đi bạn. Rồi, bây giờ bạn nữ mình hãy giới thiệu về mình trước đi ạ. Dạ, em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh cùng bạn Nam ạ. Và toàn thể quý vị khán giả trong trường quay. Em tên là Thành, Nguyễn Thị Thành, sinh năm 92, quê ở Hà Tĩnh. Hiện tại đang sống ở Biên Hòa và làm việc tại Nhân Trạch, Đồng Nai ạ. Mình đang làm công việc gì? Dạ, hiện tại em đang làm quản lý bộ phận
QA của một công ty sợi dệt Hàn Quốc ạ. Rồi mời bạn trai giới thiệu. Dạ, là đầu tiên cho em xin gửi lời chào là chúc sức khỏe đến anh Quyền Linh thân thiện, chị Cát Tường xinh đẹp, cùng Cảm tất ơn cả em. các bạn có mặt trong trường quay hôm nay ạ. Xin chào bạn nữ bên kia ạ. Em tên đầy đủ đó là tên là Nguyễn Xuân Phương. Em sinh năm 1984, tuổi Tý, năm nay em 34 tuổi. Hiện tại em đang làm kỹ sư xây dựng ở phòng quản lý dự án đấu thầu trong một công ty tư nhân ạ. Ở đâu em? Dạ em làm ở quận 7 à chị. Cô quê mình ở đâu? Chào quê em ở An Giang chị. Nhưng mà bây giờ là hai bạn hơi làm việc là hơi xa nhau ha. Một người ở Đồng Nai, một người ở quận 7. Bạn gái mình có ngại bạn trai làm hơi xa tí xíu không? Khoảng cách cũng nhiều khi cũng không phải là vấn đề. Nếu mà bạn ấy đủ nhiệt tình và chịu Anh nghĩ khó. không phải sự nhiệt tình, nếu như tình yêu đủ thăng hoa thì cho dù ở đâu cũng đi dễ lắm đúng không bạn? Dạ đúng rồi. Quận Nhưng 7 mà- Đồng Nai cũng không khó gì lắm. Nhưng mà Bây cái giờ- đó là anh Quyền Linh nói, còn ý bạn trai như thế nào thì Thì theo anh như nghĩ thì khoảng cách nó cũng không có quan trọng lắm. Quan trọng ở tình yêu của mình có đủ lớn hay không. Thí y như tôi. Cái sự nghiệp anh thì muốn phát triển ở thành phố này. Nếu mà sau này anh quen em, anh muốn trụ ở đây, anh lập nghiệp và anh mua nhà ở đây, không biết là em có sẵn sàng về đây làm việc và hàng ngày gặp anh không ạ? điều đó cũng không phải là vấn đề ạ. Trời ơi, nói lúc đó yêu rồi, anh xách gối về An Giang chắc cũng theo thôi chứ làm gì được giờ. Chia sẻ với nhau đi, điểm Bây giờ mạnh điểm nè. yếu của em nè. Điểm mạnh của em thì khá là hoạt bát, cởi mở, cũng nhanh nhẹn nữa. Điểm yếu thì em nghĩ là hơi nhiều, hay quên, hay khóc. Ai làm gì em khóc? Em coi phim á, ví dụ như khúc này đang vui lắm, tự nhiên qua khúc kia buồn là tự động khóc. Khóc. Dạ, mệt cũng khóc. Ví dụ như là mình quen người yêu á, đi làm về mệt, mình thấy gặp mặt chùa cũng khóc. Cỡ nào cũng khóc. Bạn trai thì sao nè? Và nói về tính cách đó, thì mọi người trong công ty cũng như anh em nhận xét em là tính rất là điềm đạm và kỹ tính. Em thì thích gọn gàng và sạch sẽ. Về ưu điểm đó thì em tự nhận xét em là sống tự lập đã từ nhỏ. Do đó em biết nấu ăn, dọn dẹp nhà cửa, chăm sóc người thân cũng như là bạn gái rất là tốt ạ. Rất là tốt. Còn về khuyết điểm của em thì có lẽ là do vừa rồi công việc của em thì nó hay bận rộn và em cũng yêu thể thao. Do đó nhiều khi không có thời gian nhiều để dành để quen bạn gái. Vậy thì em có mối tình nào chưa? Lúc mà em đi bộ đội mới về á, thì em cũng có một mối tình. Nhưng mà em vừa thi đậu trường xây dựng và trường sư phạm á, thì em thì quyết định em học xây dựng. Rồi bạn gái đó nói là nếu anh học xây dựng thì mình chia tay. Chắc phải làm sao đó chứ, nếu yêu nhau đâu có vậy. Tình yêu chưa đủ lớn hay là có một cái Tại sự... vì lúc đó em đi bộ đội thì đã quen bạn đó là sinh viên học bên ngành sử địa. Nhưng mà em quyết định chọn xây dựng rồi bạn ấy chấp nhận em rồi như vậy. Tức là bạn ấy muốn đi cái ngành chung với bạn ấy đúng không? Dạ đúng rồi. Còn cô gái, em có mấy mối tình rồi? Em trải qua 3 mối tình. Mối tình gần đây nhất á là quen được 5 tháng. Nhưng mối tình dài nhất là bao lâu em? Dạ, mối tình dài nhất chắc được 5 rưỡi á anh Quyền Linh. 5 rưỡi, nhưng tại sao chia tay? Do là lúc đó là em còn đang làm sinh viên ở trên Sài Gòn, xong rồi em tốt nghiệp đại học, rồi em về nhà đi làm á, bắt đầu cái công việc mới á, nhiều thứ áp lực á, cộng thêm là yêu xa nữa. Mà cái bạn người yêu đó thì cũng khá là ghen, sau nhiều lần ghen tuông cãi vã. Mệt mỏi quá chia tay luôn. Dạ đúng rồi. Bây giờ mai mình mốt muốn... thì á, đừng có ghen nè, bên kia bởi vì ghen là chia tay. Thôi, đó là những cái kinh nghiệm tình trường. Em mong muốn tìm một người bạn trai như thế nào? Khi mà em tìm người yêu á, thì em muốn tìm một người trưởng thành, chín chắn một chút. Thứ nhất á, là có thể nhường nhịn em. Thứ hai á, là khi mà em có sai hay là cái gì chưa đúng á, thì người đó sẽ chỉ cho em. Thì em cứ yên tâm. Về cái độ mà chín chắn thì anh nghĩ anh từ nhỏ đã sống tự lập rồi. Anh lo được cho bản thân và anh sẽ chăm sóc tốt cho bạn gái. Nhưng mà anh người lớn như vậy á, thì nếu mà em trẻ con quá thì có được không? Đối với anh á, tình yêu á thì ai cũng có một có một khuyết điểm, nhưng mà quan trọng khi mà yêu nhau mình có thể nhìn nhận và sửa đựng cái khuyết điểm đó hay không em. Nếu mà em có những cái gì mà không tốt, anh sẽ đưa ra những cái anh góp ý với em, hoặc anh có những cái gì đó mà không tốt thì em góp ý với anh, thì anh sẽ hoàn thiện bản thân. Cuộc sống mà phải hoàn thiện thì mình mới tốt đẹp được em. Rồi bạn trai thì mình muốn tìm một mẫu người bạn gái như thế nào? Em thích người nói chuyện hơi dịu dàng tí xíu. Em thì em không thích những bạn gái mà lanh chanh này quá, em thì không chịu. Nãy giờ em cảm nhận cô gái bên kia năng nói dịu dàng không? Em thấy thì bạn gái bên kia thì nói chuyện cũng hiện đại. Em thấy là đó. cách nói thì cũng tính cũng ấm áp. Cái gì mà cô hỏi là hỏi tới luôn á. Để anh qua anh có mặt coi làm sao. Ồ, chào em gái. Dạ chào anh. Hơi khó tính đúng không? Em á? Ừ. Dạ không, em không có khó tính. Em tưởng tượng cái mẫu người của em như thế nào? Dễ nhìn một chút. Dễ nhìn luôn, anh này dễ thương nữa. Không hỏi nha. Hả?
Vậy không ạ? Có không mà nhìn lâu dữ vậy? Anh Quyền Linh biết sao không? Nếu mà hói á, mấy người hói thường thông minh lắm, người ta dụ mình á anh. Trừ khi mình cho người ta dụ, mình phải tìm đối tượng càng thông minh càng tốt. Thông minh vừa vừa bình thường. Thông minh thì phải hói. Nó gọi là nó theo cái logic như vậy. Nói vui vậy thôi, chứ anh đây dễ thương lắm. Người miền Tây mà chất phác thật thà, thẳng thắn dễ thương, được chưa? Sao mà mới nói chuyện có một chút mà anh Quyền Linh biết hết. Trời ơi, anh nhìn người nhanh lắm em. Rồi liếc qua, cái bay qua anh biết rồi đực rồi cái luôn. Thì em mai mốt em tìm hiểu mà không phải như vậy là em bắt đền anh Quyền Linh. Bắt đền anh. Mạnh miệng quá. Anh mạnh miệng lắm, bắt đền anh. Với kinh nghiệm của anh đây là... Chị chưa có nói gì nha, để chị qua chị coi cái đã. Coi đi, xin lỗi đàn trai là hơi bị chân thành đó. Rồi, chào em. Bây giờ nếu được thì chừng nào em tiến tới hôn nhân được? Em thì khoảng 6 tháng đến 1 năm ạ. 6 tháng đến 1 năm. Lập nghiệp thành phố Hồ Chí Minh, lấy nhau về lập nghiệp, ai sẽ là người quản lý tài chính trong nhà? Thì em nghĩ nếu mà bạn gái lên lại như vậy thì để bạn gái quản lý tài chính sẽ tốt hơn. Em nghe rõ hết rồi ha? Dạ. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ gặp người thân đi, coi ý họ thế nào nha. Bạn gái đi với ai? Em đi chung với chị đồng nghiệp và em họ và vài người bạn thân. Rồi, mời em. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào bạn và chào tất cả các khán giả ở đây ạ. Em tên Nga, em là đồng nghiệp của Thành. Theo em thì Thành có nói là Thành bít ướt, nhưng mà thật sự là với cái khóc của Thành là nó không có để chi phối cho người khác đâu, mà giống như khóc một mình thôi, chứ cũng khóc không chơi cho vui thôi. Có nghĩa đúng có nghĩa sau khi khóc đó thì tự động điều phối lại được mình thôi, nên không có gì hết. Tự khóc rồi tự nín một cái ra. Dạ. Đi thi á là mọi người có dặn là xa quá là sợ Thành nghỉ việc. Nhưng mà khi bạn trai nói là lập nghiệp ở thành phố thì cái đó cũng không phải là một vấn đề. Cái tính của Thành có lúc thì nó cũng hơi trẻ con, nhưng mà vô công việc thì không có trẻ con chút nào. Khi mà yêu thì người ta cần nhõng nhẽo vậy thôi, chứ không phải là một tính trẻ con đâu. Chị thấy bạn này thì cũng được. Về cái mặt địa lý là cũng ổn ổn rồi đó. Còn về cái tính cách của hai người thì phải tìm hiểu thêm. Rồi, cảm ơn em. chị. Em chị. Bạn trai thì sao? Hôm nay em đi với ai? Dạ, hôm nay em đi với mấy anh đồng nghiệp và có sếp với em đi với em trai của em ạ. Dạ, mời sếp. Xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường và chào quý khán giả trường quay. Thì tôi tên là Nhã. Nhận xét về Phương á, nếu mà tiếp xúc lâu á thì Phương rất là vui vẻ, nhiệt tình. Phương là một người đàn ông của gia đình đấy. Còn về bạn gái thì anh thấy là bạn gái rất là dễ thương. Thì qua cách trao đổi thì thấy là hai bạn có thể rất hợp nhau. Thì anh mong là Phương nên bấm nút. Dạ, cảm ơn anh. Rồi, cảm ơn sếp. Rồi, ý kiến người thân mình cũng nghe rồi ha. Bây giờ đến lúc hai bạn sẽ gặp nhau cho chúng ta trò chuyện sẽ trực tiếp với nhau. mở cửa hàng rào. Đó. Anh có qua đây. Dạ, em cảm ơn. Anh có qua đây. Cái này. Nhẫn cỏ trao em hả hay gì? Dạ, xin phép anh điêu cho em. Dạ. Sao tao tặng quà em nhìn chị chi vậy? Dạ. Dạ em cảm ơn. Đứng đó luôn, đứng đó luôn, đứng đó luôn, đứng đó luôn nào. Dạ em Hai cũng bạn có cứ một đứng món đi. quà tặng anh. Đây là cuốn sách mà sau khi em đọc nó xong là em cảm thấy mình thay đổi rất là nhiều theo hướng tích cực, nên là em muốn tặng anh lại cuốn sách này. Anh cảm ơn món quà của em. Thật ra sách này thì anh cũng có nghiên cứu và anh cũng rất là tâm đắc. Hôm nay được quay lại nhìn thấy nó là anh cảm thấy rất là quý. Anh xin hát tặng tất cả các bạn trong trường quay với em một bài hát. Đứng nhìn bạn gái hát luôn. Nắm lấy tay anh. Sorry, Vô em ngon, run ngọt quá. ngọt mà. Được đó, được đó. Lại, giọng quá hay luôn. Bắt đầu. Nắm lấy tay nhau anh trước em sau, tôi đưa nhau về thăm làng quê yêu dâu. 10 mấy năm qua lạc lối thăng diễn xứ, thèm khúc ca dao qua lời ru mẹ hát trong những đêm thâu, ru con vào giấc ngủ bên bếp lửa hồng tươi hiu hắt mái tranh ngàn. Quá dữ, quá dữ. Anh thèm được nghe tiếng giọng đu đưa kéo kẹt buổi trưa hè, thèm chút hương thơm mùi hương lúa chín, thèm được ngắm nhìn tảo trắng em bay. Dù ở quê người buồn chán lệ phụ qua, nhưng biết tìm đâu ra bóng hình quê hương yêu mến.
Con nước sông nào cũng tuôn chảy về xuôi, thử hỏi lòng người xa quê ai không nhớ. Em xin hết ạ. Hay quá. Trời Thôi ơi, ngồi đi bạn. Sao anh tưởng bây đâu giờ? nắm tay em thật chặt chứ. Nghe giọng hát của bạn trai em cảm thấy sao? Dạ ngọt như biết rồi. Mà chị hỏi em nè, sao tự nhiên lúc anh tặng quà cho em cứ nhìn chị hoài vậy, là ý gì? Em cảm thấy cái món quà này nó có giá trị lớn quá. Anh nghĩ anh thấy em là khi mà mở ước màn lên thì anh thấy em là rất là xinh, và theo cái giọng nói thì cũng rất là ấm áp. Anh nghĩ là cũng đúng cho cái mỗi người mà anh Dạ nhưng mà Cổ hoang mang, cổ cứ nhìn em hoài à. Cổ ý là cô thấy món quà nó giá trị, cô không dám nhận. Đó, tội nghiệp lắm, thương lắm. Không sao hết. chị cái vụ mà chia tay đời qua á. Thì ra là cổ lo chia tay anh đời quà. Cổ tưởng sợ chia tay đòi quà, không ai đòi của em đâu. Không, nhiều khi người ta không có đòi nhưng mà mình giữ mình cũng áy náy. Không sao cả. Đây là bây giờ chúng ta chỉ là tình bạn thôi mà, chưa có gì cả. Chừng nào em đồng ý bấm nút không, mà lúc đó tặng á thì có thể đòi. Bây giờ bạn bè mà, đúng không? Giờ chưa có gì hết á. Hẹn hò đi, bây Bắt đầu giờ chúng ta sao nói chuyện nè? Nói chuyện xong mới có gì nè. Em thì em có thích nấu ăn không ạ? Dạ em biết nấu ăn nhưng mà có cơm. Bữa đó tinh thần vui hay là xiên trong người thì mình chăm chút món ăn này nó khác. Còn ví dụ bữa đó mà đi làm về mệt hay là bực bội hay gì đấy á, là nấu cho qua vậy đó. Nếu mà thật sự á, về mà cưới nhau rồi á, em biết nấu ăn thì càng tốt. Nhưng anh là anh biết mọi thứ về nấu ăn hay dọn dẹp, anh dù cách bố trí trong nhà thì nói chung là anh ok, anh đảm nhận được. Khi anh làm mệt vậy anh cũng cần có một người vợ để nấu cho anh một bữa ăn thôi. Tại vì đó là bữa cơm gia đình thì anh rất là thích. Bây giờ á, là anh đang ở một mình, anh độc thân nên anh mới chịu làm. Còn sau này lỡ anh lấy vợ về rồi cái anh ỷ lại sao? Không làm cái anh quạo sao? Cái gì cũng làm gọi là thói quen. Nhiều khi nếu mà anh độc thân, anh chăm lo bản thân anh tốt thì anh nghĩ có gia đình anh sẽ chăm lo tốt hơn chứ. Mình gặp nhau mình hẹn hò như thế nào? Anh thì thứ bảy thì anh chỉ làm buổi sáng thôi, chủ nhật thì nghỉ. Thì nếu mà hẹn hò thì có thể là chiều thứ bảy thì anh sẽ sắp xếp anh lên thăm em. Một tuần một lần. Có thể một tuần một lần, và nếu mà nhớ quá không kìa thì có thể tuần 3 lần không chừng. Rồi hết thời gian. Rồi, chúng ta hãy nhắm mắt lại và đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. 1. Kiểm tra lại con tim của mình nha các bạn. 2. 3. Hết thời gian. Chúc mừng các bạn. Duyên đã tới. Nắm tay nhau trước Hãy đi nào. nắm tay nào. Này, đừng có ăn hiếp chàng trai của tôi nhé. Em đâu có hung dữ đâu. Nắm tay nhau thì phải sao nha? Hôn nhau. Xin phép em tranh. Đấy nhé. Không, đâu phải hôn con đâu. Chúng ta đã chấp nhận lên đây, chúng ta đã chấp nhận bấm nút, chúng ta đã chấp nhận hẹn hò với nhau trước bạn bè người thân. Thì cái chuyện đó anh nghĩ đâu có gì đâu các bạn. Tại sao mỗi lần lên đây chúng tôi lại bắt mọi người hôn nhau như vậy? Chúng tôi muốn đây là một cái phần minh chứng rằng các bạn bấm nút là thật bằng trái tim của mình, đúng không? Nếu ta bấm không thật thì chúng ta không cần phải hôn nhau. Ở đây không dám hung nhưng mà vô rạp phim hung lia lịa. Còn bây giờ là những chiếc vé xem phim để tạo điều kiện cho các bạn. Hệ thống cùng rạp Cinebox 212 chiến thắng sẵn sàng đón các bạn. Phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Gửi tặng hai bạn đây là máy nước nóng hiệu Senton. Và đây là chiếc máy nước nóng hiệu Atlantic. Tổng trị giá quà tặng là 7 triệu đồng gửi tặng cho hai bạn. Phần quà đặc biệt dành cho các bạn là một Smart TV cao cấp UBC TV trị giá 9 triệu đồng sẽ dành cho hai bạn nếu như các bạn tiến tới hôn nhân. Bạn có thể kết nối Bluetooth, điều khiển bằng giọng nói, đặc biệt là gọi điện thoại cho người thân ngay trên cả TV, rất tiện lợi. Rồi, mời các bạn. Rồi, chờ bạn gái đi nữa kìa em trai ơi. Từ từ. Hãy chỉ đến với chương trình Mạo Hẹn Hò, các bạn sẽ có rất nhiều phần quà và đặc biệt ta tìm được một nửa yêu thương của mình.
Ngày hôm nay cũng thế, chúng tôi đã kết nối được những trái tim đồng đều với nhau. Hy vọng rằng những trái tim đó sẽ đến với nhau và sẽ tìm ra hạnh phúc của chính họ. Và quý vị hãy nhớ khung giờ rất quen thuộc của chương trình 15 giờ 20 Chủ nhật và 22 giờ 45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nhé. Cũng có thể xem lại trên cổng thông tin Love TV. Cảm ơn nhãn hàng UBC TV, đỉnh cao công nghệ Smart TV đã đồng hành với chúng tôi. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Nấu phở được luôn hả? Dạ. Anh bán phở em bán bò là kết hợp được. Bây giờ muốn tìm yêu thế nào? Giống mẹ em được rồi. Tới đây anh cũng gặp em cũng xinh, cũng dễ thương, thầy cũng tròn tròn mẹ mỉm tới ngủ ôm với sướng. Để Em rất là dễ ăn và ăn cũng nhiều luôn. Ví dụ như là em rất thích ăn chân gà, có thể mua nguyên vị chân gà em luộc rồi một mình em ăn hết cũng được. Em cũng ăn nhiều. Em mua gà về là em chiên một mình em ăn hết luôn. Em có thích ăn chân gà nữa. Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ rất quen thuộc 22 giờ 45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.